Cha. Hai cô lớn quá. Hồng Phương. Bé Kiều. Em lúc chúc bà. Dạ có bà. Mẹ cho em cho đám. Thôi là trời tôi đây nắng mà. Dạ con giúp bà bỏ bóng nè. Tôi cho bỏ bà ra ngồi dài vậy. Đây là bán chân mà. Cảm ơn bà. Cảm ơn bà. Chúng con đọc bài thơ chúc Tết. Nhâm dần qua quý mão tới. Cả năm cày cuốc kiếm đồng vốn, khát khao này chưa bao giờ vơi. Đưa nhạc rap bay đi thật xa, đi làm show ở khắp mọi nơi. Yeah. Em muốn fan em vui, cùng vui ca reo hò. Nhưng đôi khi tiền không có, như muôn đá mà bị treo giò. Nhiều khi mong có nhiều nhãn hàng chạy đến dưới cục tiền màu xanh. Các chú cứ yên tâm viết nhạc và việc kinh phí cứ để bọn anh.